Bạn có bao giờ cảm thấy ngột ngạt giữa một thế giới YouTube đầy ắp những video giật gân, những trào lưu sớm nở tối tàn? Giữa dòng chảy hối hả đó, có một kênh YouTube cứ lặng lẽ lan tỏa sức ảnh hưởng của mình theo một cách không ai ngờ tới. Hãy quên đi những kỹ xảo hoành tráng, những drama kịch tính hay các thử thách điên rồ. Ở đây chỉ có tiếng giọng kẽo kẹt giữa trưa hè, bóng lưng gầy của mẹ bên bếp lửa và hương sen thơm ngát giữa đồng bưng. Sen giữa đồng bưng đã chạm đến trái tim của rất nhiều người, từ những người đang sống ở Việt Nam cho đến những người con xa xứ. Những thước phim mộc mạc, gần gũi ấy lại có một sức lay động kỳ lạ, khiến chúng ta phải dừng lại, suy ngẫm và đôi khi không kìm được nước mắt. Vậy, điều gì đã tạo nên ma lực của Sen giữa đồng bưng? Bí mật nào nằm sau những hình ảnh tưởng chừng quá đổi đơn sơ ấy? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau giải mã hiện tượng này. Đây không chỉ là một bài phân tích về một kênh YouTube, mà sẽ là một hành trình tìm về những giá trị cốt lõi, những rung cảm sâu thẳm nhất trong tâm hồn mỗi người Việt. Hãy cùng khám phá xem tại sao những thước phim về làng quê lại có sức mạnh chữa lành diệu kỳ và kết nối chúng ta mạnh mẽ đến vậy. 1. Kể chuyện bằng sự chân thật. Bạn biết không, điều khiến Sen giữa đồng bưng thực sự khác biệt, cũng là thứ làm nên sức hút của nó, chính là sự chân thật. Các video không có tạo dựng một câu chuyện, mà chỉ đơn giản là ghi lại câu chuyện vốn có của cuộc sống. Một người, một ngựa, một điện thoại cùi bắp, cùng với một buổi sáng miền quê, một bữa cơm nhà đạm bạc, hay cảnh mẹ chăm chút mảnh vườn ngõ. Kênh không dùng những lời bình trao chuốt hay phỏng vấn sắp đặt. Thay vào đó, lời dẫn chuyện tựa như dòng tâm sự nhẹ nhàng, lời thủ thỉ của một người con đang kể về mẹ, về quê hương mình. Âm thanh trong video cũng hoàn toàn tự nhiên. Tiếng chim hót, tiếng gió xào xạc, tiếng dép loẹt quẹt trên sân hay tiếng xo nồi va vào nhau. Chính những âm thanh đời thường này đã kéo người xem ra khỏi bốn bức tường ngột ngạt, đưa họ trở về với không gian làng quê yên bình. Sự mộc mạc này không phải ngẫu nhiên, mà là một dụng ý nghệ thuật tinh tế. Kết quả là gì? Cảm xúc của bạn được tự do tuôn chảy, không bị kịch bản nào dẫn dắt. Bạn không có cảm giác mình đang xem một video, mà là đang sống trong từng khoảnh khắc đó. Hơn nữa, nhịp điệu của các video là một điểm nhấn không thể bỏ qua. Trong khi cả thế giới đang quay cuồng hối hả, Sen giữa đồng bưng lại chọn một nhịp điệu chậm rãi, từ tốn. Mỗi cảnh quay đều đủ cho người xem cảm nhận, chiêm nghiệm và lắng động. Sự chậm rãi này giống như một liệu pháp tinh thần, giúp chúng ta sống chậm lại, hít thở sâu hơn và tìm thấy sự bình yên. Nó tạo ra một ốc đảo mà ai trong chúng ta cũng khao khát tìm về. 2. Hình tượng sen, biểu tượng của tâm hồn Việt. Cái tên Sen giữa đồng bưng nghe qua tưởng chừng đơn giản, nhưng đằng sau nó là cả một tầng văn hóa sâu sắc. Từ lâu, hoa sen đã được xem là quốc hoa của Việt Nam, một biểu tượng cho khí phách con người Việt. Hình ảnh đóa sen vươn lên từ bùn lầy mà vẫn giữ được sự trong sạch, tinh khiết, cũng giống như phẩm chất của người Việt Nam, kiên cường, bất khuất, dù trong hoàn cảnh nào vẫn giữ được tâm hồn trong sáng và phẩm giá cao đẹp. Kinh đã sử dụng hình ảnh này một cách vô cùng khéo léo. Đồng bưng là ẩn dụ cho những khó khăn, vất vả của cuộc sống, còn sen chính là vẻ đẹp tinh thần, là những giá trị cao quý không bị vấy bẩn. Sen ở đây có thể là người mẹ tảo tần, cả đời lam lũ vì con cái nhưng vẫn giữ tấm lòng bao dung. Sen cũng có thể là những đứa trẻ quê nghèo với tâm hồn trong trẻo hồn nhiên. Và sen cũng chính là những giá trị truyền thống như tình làng nghĩa xóm, lòng hiếu thảo, sự biết ơn, những điều mà đôi khi ta lãng quên. Mỗi màu sen lại mang một ý nghĩa riêng, và dường như kinh đã thể hiện tất cả. Sen trắng là sự thuần khiết, bình an. Sen hồng là lòng từ bi, tình yêu thương. Sen xanh là ý chí và nghị lực. Sen giữa đồng bưng không chỉ quay những bông sen thật, mà đã biến những con người, những câu chuyện bình dị trở thành những đóa sen ẩn dụ, tỏa ngát hương thơm giữa cuộc đời. Vì vậy, khi xem kinh,
người ta không chỉ thấy vẻ đẹp của làng quê mà còn cảm nhận được vẻ đẹp của tâm hồn và văn hóa Việt Nam. 3. Sức mạnh của ký ức và nỗi nhớ quê hương. Và đây có lẽ là lý do lớn nhất khiến kinh Sen giữa Đồng Bưng có sức lay động mạnh mẽ đến vậy. Nó đã chạm đúng vào góc sâu thẳm nhất trong tâm trí mỗi người Việt. Ký ức và nỗi nhớ nhà. Dù bạn sinh ra ở đâu, dù bạn đang ở Việt Nam hay nơi đất khách quê người, hình ảnh mái nhà xưa, hình bóng người mẹ và những bữa cơm gia đình luôn là một phần ký ức không thể phai nhòa. Kinh giống như một cỗ máy thời gian, đưa chúng ta về với tuổi thơ. Tiếng gà gáy trưa, con đường đất quanh co, mùi khói bếp cay nồng, tất cả như một mật khẩu mở ra cả một miền ký ức ùa về. Đối với những người con xa xứ, những thước phim này còn quý giá hơn. Giữa một nền văn hóa xa lạ, chúng như một liều thuốc tinh thần, một sợi dây kết nối họ với cội nguồn, xoa dịu nỗi nhớ nhà và nhắc họ về những giá trị đã nuôi dưỡng mình lớn khôn. Sự đồng cảm này còn đến từ câu chuyện về tình mẹ. Tình mẫu tử thì ở đâu cũng vậy, nhưng cách những người mẹ Việt Nam trong kinh thể hiện tình yêu lại rất đặc trưng. Đó là sự hy sinh thầm lặng, là tình thương không cần nói thành lời, thể hiện qua những món ăn dân dã, những lời dặn dò mộc mạc. Khi xem video, có phải bạn cũng thấy hình bóng của chính mẹ mình trong đó không? Chúng ta cảm nhận được sự vất vả, hy sinh và chợt nhận ra đôi khi mình đã vô tâm, đã quên đi những điều giản dị mà quý giá. Những giọt nước mắt của người xem có lẽ không chỉ là xúc động mà còn là giọt nước mắt của sự hối lỗi, của lòng biết ơn và tình yêu thương dành cho mẹ. Nhưng giá trị của kênh không chỉ dừng lại ở đó, nó còn vươn xa hơn rất nhiều. Sen giữa Đồng Bưng đang âm thầm thực hiện một sứ mệnh quan trọng là lưu giữ và lan tỏa những giá trị văn hóa truyền thống của Việt Nam. Khi cuộc sống ngày càng hiện đại và nhiều giá trị xưa cũ đang dần phai nhạt, những thước phim của kênh giống như một cuốn tư liệu sống động về tâm hồn và lối sống của người Việt. Kênh giúp thế hệ trẻ, những người sinh ra và lớn lên cùng công nghệ, có cơ hội hiểu hơn về cuộc sống của ông bà, cha mẹ mình ngày trước. Nó cho họ thấy hạnh phúc không chỉ đến từ vật chất mà còn đến từ những điều giản dị. Một bữa cơm sum vầy, một lời hỏi han chân thành. Kênh cũng tôn vinh vẻ đẹp của lao động, của những người nông dân một nắng hai sương, những người đang ngày ngày gìn giữ hồn cốt của nền văn minh lúa nước. Bằng cách tôn vinh lòng hiếu thảo, tình làng nghĩa xóm và sự hòa hợp với thiên nhiên, Sen giữa Đồng Bưng đang bắt một cây cầu nối giữa quá khứ và hiện tại, giữa các thế hệ. Nó nhắc chúng ta về tầm quan trọng của việc uống nước nhớ nguồn, về việc trân trọng những gì mình đang có. Giờ đây, hình tượng hoa sen không chỉ còn trong thơ ca hay kiến trúc đình chùa, mà đang được tái hiện sống động trên nền tảng số, tiếp cận hàng triệu người và lan tỏa những giá trị bất biến của dân tộc. Còn bạn thì sao? Câu chuyện của Sen giữa Đồng Bưng có gợi lại trong bạn nhiều kỷ niệm đẹp không? Đâu là hình ảnh về quê hương, về gia đình mà bạn trân quý nhất? Hãy chia sẻ cảm xúc và câu chuyện của bạn ở phần bình luận bên dưới nhé. Mỗi chia sẻ của bạn sẽ góp phần làm cho bức tranh ký ức Việt Nam thêm trọn vẹn. Và nếu bạn cũng yêu mến những giá trị chân thực và sâu lắng này, đừng quên nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để cùng chúng tôi khám phá thêm nhiều câu chuyện ý nghĩa khác. Sen giữa Đồng Bưng là minh chứng hùng hồn rằng công nghệ không nhất thiết làm phai mờ bản sắc văn hóa. Ngược lại, nếu được dùng một cách có tâm và tinh tế, nó có thể trở thành một công cụ mạnh mẽ để lưu giữ và lan tỏa những di sản tinh thần quý báu. Thành công của kênh không đến từ thuật toán hay marketing ồn ào. Nó đến từ sự chân thành, từ khả năng chạm đến những rung cảm sâu kín nhất trong tim mỗi người và từ việc tôn vinh vẻ đẹp thuần khiết của tâm hồn Việt qua biểu tượng đóa sen kiên cường. Giữa muôn vàn nội dung số, Sen giữa Đồng Bưng giống như một dòng suối trong lành, giúp gột rửa những mệt mỏi, xoa dịu tâm hồn và nhắc chúng ta rằng quay về với những điều giản dị nhất đôi khi lại là tìm thấy hạnh phúc trọn vẹn nhất.